Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Tối nay, ngày 18 tháng 2, huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, trở lại Việt Nam sau kỳ nghỉ ở quê nhà. Tại sân bay quốc tế Incheon, nhà cầm quân người Hàn Quốc đã nán lại để chia sẻ với báo chí quê nhà về những dự định trước mắt của mình với bóng đá Việt Nam. U23 Việt Nam sẽ tập trung từ ngày 6 tháng 3 với những cầu thủ dưới 22 tuổi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số cầu thủ đã thi đấu cho đội tuyển quốc gia và được kiểm chứng tài năng, nhưng còn nhiều người vẫn chưa có được cơ hội như vậy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Tôi dự kiến sẽ triệu tập 30 cầu thủ. SEA Games 2019 dành cho những cầu thủ từ 22 tuổi trở xuống. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Đó là giải đấu bóng đá Việt Nam chưa từng chiến thắng. SEA Games được coi là thế vận hội của bóng đá Đông Nam Á và được tổ chức vào tháng 11 năm nay. Giữa năm, tôi làm việc cùng đội tuyển Việt Nam tham dự vòng loại World Cup 2022. Quá trình chuẩn bị đầy thách thức. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Ở Việt Nam, cả hai đội đều muốn tập trung dưới tay một huấn luyện viên, nhưng tôi chỉ muốn dẫn dắt một đội. Tôi nghĩ đó là hướng đi đúng đắn. Thật khó để trở thành huấn luyện viên của cả đội tuyển quốc gia lẫn U23 Việt Nam cùng một lúc. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Năm nay, tôi cần lựa chọn và tập trung cho một đội hơn khi có cả những trận đấu quan trọng ở vòng loại U23 châu Á 2020 lẫn vòng loại World Cup 2022. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Quyết định sẽ được đưa ra càng sớm càng tốt. Trước mắt huấn luyện viên Park Hang-seo trong năm 2019 là 3 giải đấu quan trọng cùng bóng đá Việt Nam. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Trước tiên là vòng loại U23 châu Á sẽ được khởi tranh cuối tháng 3, tiếp đó là vòng loại World Cup 2020 và SEA Games 2019. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Theo huấn luyện viên Park Hang-seo, ông sẽ phải lựa chọn giữa việc dẫn dắt đội tuyển quốc gia Việt Nam ở vòng loại World Cup 2020 và SEA Games 2019. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Bên cạnh đó, nhiệm vụ của ông với U23 Việt Nam là khá nặng nề, khi đầu tiên phải vượt qua vòng bảng ở có sự góp mặt của U23 Thái Lan, U23 Indonesia và U23 Brunei. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Sau đó phải lọt được vào bán kết giải U23 châu Á để tìm kiếm suất tham dự Olympic 2010 tại Nhật Bản. Một phóng viên Hàn Quốc hỏi rằng liệu huấn luyện viên Park Hang-seo và bóng đá Việt Nam có tham vọng nào lớn hơn trong tương lai hay không? Ông Park không ngần ngại trả lời thẳng thắn. Bạn phải nhìn vào thực tế. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Cho dù tôi có hay đến thế nào thì cầu thủ cũng có khả năng và tiềm năng giới hạn của họ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Mọi thứ muốn tốt lên còn liên quan đến kinh tế, các hệ thống đào tạo và nhiều sự hỗ trợ khác nhau. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Tôi đang nói về sự phát triển của bóng đá trẻ Việt theo góc nhìn tại đây. Tâm sự về khoảng thời gian ở quê nhà, huấn luyện viên Park Hang-seo nói rằng ông rất vui khi được trở về, gặp gỡ gia đình, em trai và các đứa cháu của mình, đặc biệt là người mẹ già của ông. Vị chiến lược gia 60 tuổi này ngỏ ý cảm ơn giới truyền thông Hàn Quốc đã cho mình khoảng thời gian thảnh thơi tại đây. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Theo nhà cầm quân người Hàn Quốc, trong khoảng thời gian ở quê nhà, ông nhận được rất nhiều yêu cầu phỏng vấn từ giới truyền thông Hàn Quốc nhưng đều từ chối, bởi ông không muốn bị ảnh hưởng khi những bài phỏng vấn ấy sẽ được dịch sang tiếng Việt, và nếu như có sự sai lệch nào thì sẽ khá khó xử, đồng thời mong giới truyền thông quê nhà đừng hiểu lầm về thái độ này của ông.
Đồng thời, ông Park Hang-seo cũng bày tỏ rất muốn trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Hàn Quốc sớm được tổ chức, để các cầu thủ của ông có thêm kinh nghiệm thông qua việc cọ sát với một đội bóng mạnh như Hàn Quốc. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng.